Biển lửa trên Crimea. Crimea đã nóng như chảo dầu. Chiến tranh bắt đầu tại Crimea và sẽ kết thúc ở Crimea. Chào mừng quý cô bác gần xa đã quay trở lại với chương trình bình luận quân sự cùng Phú Lam, nông dân làm báo. Hôm nay, ta ngồi lại bên bếp lửa, nhâm nhi ly trà, mà bàn chuyện Crimea, nơi đang cháy rực như đám rơm khô gặp lửa tháng 3. Đêm 6 rạng sáng 7 tháng 10, trời Crimea không mưa, nhưng lửa thì đổ như thác. Một đòn không kích chính xác như tay lưới làng chài, đánh thẳng vào kho nhiên liệu lớn nhất tại Feodosia. 3 ngày liên tiếp, dân địa phương mô tả cảnh tượng như ngày tận thế, cột khói đen cao tới 66 cây số, như con rồng lửa quẩy mình giữa trời. Chính quyền Nga thì bịt mắt bịt tai, kiểm duyệt toàn bộ thông tin. Nhưng dân Crimea đâu phải con nít, họ thấy, họ ngửi, họ biết. Hàng dài xe nối đuôi nhau tại trạm xăng, mà xăng thì như cá linh mùa nước nổi, vừa ló đầu đã bị vớt sạch. Và đó mới chỉ là khúc dạo đầu. Ukraine tiếp tục tung ra làn sóng drone lớn thứ hai trong lịch sử chiến tranh hiện đại, từ 250 đến 300 thiết bị bay không người lái. Như đàn ông vỡ tổ, tràn vào 14 vùng lãnh thổ Nga, bao gồm toàn bộ Crimea. Mất đất chưa chắc chết, nhưng mất Crimea là mất cả cái hồn. Thời buổi này mất đất thì còn có thể giành lại, nhưng mất niềm tin, mất kiểm soát, mất cái uy thì coi như trâu mất sừng, gà mất cửa. Ukraine hiểu rõ điều đó, nên đâu có đánh kiểu cá lội ngược dòng liều mạng. Họ đánh kiểu thả câu dài, siết từng vòng, siết từng nhịp thở. Ukraine không chỉ đánh vào kho dầu, mà đánh vào đầu óc. Khi dân Crimea không có xăng, không có điện, không có thông tin, thì niềm tin vào Moscow cũng như nước lũ rút, để lại bùn lầy và xác cá chết. Phương Tây từng nghĩ Kiev chỉ đánh trận ngắn, nhưng thực tế là Ukraine đang thả câu dài, siết chặt từng vòng vây, từng nhịp thở. Biển lửa trên Crimea. Crimea đã nóng như chảo dầu. Chiến tranh bắt đầu tại Crimea và sẽ kết thúc ở Crimea. Chào mừng quý cô bác gần xa đã quay trở lại với chương trình bình luận quân sự cùng Phú Lam, nông dân làm báo. Hôm nay, ta ngồi lại bên bếp lửa, nhâm nhi ly trà, mà bàn chuyện Crimea, nơi đang cháy rực như đám rơm khô gặp lửa tháng 3. Kính thưa quý bà con, chương trình của chúng ta hôm nay có 3 phần phân tích. Phần 1. Biển lửa trên Crimea. Crimea đã nóng như chảo dầu. Phần 2. Crimea, viên ngọc hóa mồ chôn đế chế. Phần 3. Crimea, càng giữ Nga càng lún, như trâu sa lầy ruộng mặn. Từ kho dầu thành tro bụi khi tôm chui vào lưới. Tháng 10 năm 2025, trời chưa kịp trở lạnh, mà Crimea đã nóng như chảo dầu. Ukraine, sau nhiều tháng gom rơm trước bão, đã tung ra một loạt đòn không kích bằng máy bay không người lái, đánh thẳng vào tim gan của quân đội Nga, những kho nhiên liệu chiến lược tại Vadik, Simferopol và Atan. Những nơi từng được xem là bất khả xâm phạm giờ chỉ còn là đống tro đen khổng lồ, như cái lò than cháy dở giữa đồng mùa khô. Xăng dầu biến mất khỏi trạm tiếp tế xe tăng Nga, nằm phơi bụng như cá rô mắc cạn. Cái gọi là hậu cần thép của Moscow giờ đây chỉ còn là những mảnh sắt cong queo. Tình hình thiếu hụt nhiên liệu nghiêm trọng đến mức quân đội Nga không còn đủ sức kéo vó trên bất kỳ mặt trận nào. Tháng 8 từng là thời điểm trâu già lật chuồng với các nhà máy lọc dầu Nga, thì tháng 10 này là lúc lưới trời lồng lộng siết chặt lấy Crimea. Feodosia, biển lửa mở màn cho trận chiến tâm lý. Đêm 6 rạng sáng 7 tháng 10, trời Crimea không mưa, nhưng lửa thì đổ như thác. Một đòn không kích chính xác như tay lưới làng chài, đánh thẳng vào kho nhiên liệu lớn nhất tại Feodosia. 3 ngày liên tiếp, dân địa phương mô tả cảnh tượng như ngày tận thế, cột khói đen cao tới 66 cây số, như con rồng lửa quẩy mình giữa trời. Chính quyền Nga thì bịt mắt bịt tai, kiểm duyệt toàn bộ thông tin. Nhưng dân Crimea đâu phải con nít, họ thấy, họ ngửi, họ biết. Hàng dài xe nối đuôi nhau tại trạm xăng, mà xăng thì như cá linh mùa nước nổi, vừa ló đầu đã bị vớt sạch. Và đó mới chỉ là khúc dạo đầu. Ukraine tiếp tục tung ra làn sóng drone lớn thứ hai trong lịch sử chiến tranh hiện đại, từ 250 đến 300 thiết bị bay không người lái. Như đàn ông vỡ tổ, tràn vào 14 vùng lãnh thổ Nga, bao gồm toàn bộ Crimea. Đòn kép vào Feodosia khi cầu cất thành bẫy cá tra. Ngày 13 tháng 10, Feodosia lại bị dội lửa. 27 trong tổng số 34 bồn chứa bị phá hủy. Kho trung chuyển nhiên liệu chính bị đánh sập. Nga buộc phải ngừng toàn bộ hoạt động tiếp nhận nhiên liệu bằng đường biển. Cầu cất
từng là cầu treo niềm tin của Moscow, giờ đây không còn an toàn để vận chuyển. Ukraine không phá sập, mà để đó như cái bẫy bắt cá tra, ai đi qua là dính. Chiến lược của Kiev không còn là đánh nhanh rút gọn, mà là thắt cổ chai từng bước. Mỗi đòn đánh là một nhát dao cắt vào dây rốn hậu cần của Nga. Không cần chiếm hết Crimea, chỉ cần cắt đứt tiếp tế là đủ khiến con trâu chiến xa Nga nằm thở dốc giữa đồng. Tâm lý chiến, khi chiến thắng không cần súng đạn. Ukraine không chỉ đánh vào kho dầu, mà đánh vào đầu óc. Khi dân Crimea không có xăng, không có điện, không có thông tin, thì niềm tin vào Moscow cũng như nước lũ rút, để lại bùn lầy và xác cá chết. Phương Tây từng nghĩ Kiev chỉ đánh trận ngắn, nhưng thực tế là Ukraine đang thả câu dài siết chặt từng vòng vây, từng nhịp thở. Crimea giờ đây giống như năm 1853 khi Sevastopol thất thủ. Đế chế Nga bắt đầu rạn nứt. Ngày ấy, Liên minh Anh, Pháp, Thổ chỉ cần kiểm soát vài cảng chủ chốt là đủ khiến Nga tê liệt. Hòa ước Paris 1856 buộc Nga phải phi quân sự hóa hắc hải, mất ảnh hưởng khu vực, và dù giữ được Crimea, thì đế chế Nga cũng đã rụng răng hàm. Lịch sử lặp lại, trong khói trong lửa, và trong chiến lược. Hơn 3 năm chiến tranh Nga giờ đây như con cá tra bị mắc lưới, vùng vẫy càng mạnh, càng rối. Khả năng mất Crimea không chỉ là đòn quân sự, mà là cú sốc biểu tượng có thể kích hoạt bất ổn chính trị nội bộ, như cách Sevastopol từng mở đầu cho sự sụp đổ của một đế chế. Thưa quý cô bác, chiến tranh không còn là chuyện của xe tăng và đại bác. Nó là chuyện của drone, của chiến lược, và của những người biết thả lưới đúng chỗ, đúng mùa. Và Ukraine sau bao năm làm cá lội ngược dòng, giờ đây đã về tới nguồn, bằng lửa, bằng khói, và bằng một kế hoạch không ai ngờ tới. Phần 2. Crimea, viên ngọc hóa mồ chôn đế chế. Thưa quý cô bác, một lần nữa, câu hỏi ai làm chủ hắc hải lại nổi lên như con nước đầu mùa. Một lần nữa, Nga lại phải giương sào chống chọi với cả một liên minh phương Tây rộng lớn. Crimea không chỉ là miếng đất tranh chấp, mà là viên ngọc trong lòng đế chế Nga, nơi mà Moscow từng xem như cái rốn của vũ trụ bành trướng. Mất đất chưa chắc chết, nhưng mất Crimea là mất cả cái hồn. Thời buổi này mất đất thì còn có thể giành lại, nhưng mất niềm tin, mất kiểm soát, mất cái uy thì coi như trâu mất sừng, gà mất cửa. Ukraine hiểu rõ điều đó, nên đâu có đánh kiểu cá lội ngược dòng liều mạng. Họ đánh kiểu thả câu dài, siết từng vòng, siết từng nhịp thở. Giống như hồi Thế chiến thứ nhất, mặt trận tưởng như bất động, nhưng rồi sụp đổ vì áp lực dồn nén như đê vỡ mùa lũ. Và khi thời điểm đến, khi Nga đủ yếu, Crimea đủ cô lập, thì đòn quyết định sẽ được tung ra. Không cần ồ ạt, không cần hy sinh cả đàn trâu, chỉ cần đâm đúng lúc, là đế chế sẽ sụp như cây chuối bị gió xoáy. Moscow đổ tiền như đổ nước, nhưng nước đã rút. Vì xem Crimea là viên ngọc tái sinh đế chế, nên Moscow đã đổ vào đó hàng tỷ đô, hàng chục hệ thống phòng không, khí tài hạng nặng không đếm xuể. Nhưng Ukraine đâu có đánh vào cái vỏ, họ đánh vào cái ruột. Mỗi drone, mỗi đợt pháo kích, mỗi vụ nổ tại Feodosia hay Sevastopol là một cú đâm cá lóc nghi mang, khiến Nga hoảng loạn. Moscow lập tức rút hệ thống phòng không từ Kherson, Zaporozhye, thậm chí từ kho dự trữ chiến lược để nhồi về Crimea. Kết quả là các mặt trận còn lại hở sườn như ghe không đáy, dễ bị xuyên thủng. Từ tháng 2 năm 2022, Ukraine đã vớt sạch ít nhất 84 hệ thống phòng không, từ căn cứ chỉ huy H2 đến sân bay quân sự Saki. Cờ 5D thành cờ bí khi Putin bị đưa vào thế cờ không lối thoát. Putin từng được phương Tây ca tụng là cao thủ cờ 5D, giờ đây bị Kiev đưa vào thế cờ bí như con cá tra bị nhốt trong lưới. Ukraine không chỉ đánh vào đất, mà đánh vào cái cách Nga tự gắn mình với Crimea. Bán đảo từng là biểu tượng sức mạnh, giờ thành ngón tay hoại tử, nơi lan mùi thối giữa của cả hệ thống quyền lực Moscow. Đó là nghịch lý chiến lược mà Ukraine đang khai thác, tầm nhìn dài hạn, vượt xa những gì người ta từng nghĩ chỉ có Putin mới làm được. Trong khi đó, một số chính trị gia phương Tây vẫn cố chấp đòi Ukraine nhượng bộ để đổi lấy hòa bình. Nhưng thực tế là chính họ, với quyết định sai lầm năm 2014, đã thả rắn vào nhà. Merkel bị gọi tên khi quá khứ quay lại như con nước ngược. Ngày 23 tháng 10 năm 2025, một cơn địa chấn chính trị bùng nổ.
Adam Bilan, nghị sĩ châu Âu người Ba Lan, tuyên bố thẳng thừng rằng cựu thủ tướng Đức Angela Merkel có máu trên tay. Pavel Jablonski gọi bà là nữ chính trị gia thân Nga nhất lịch sử EU. Cựu thủ tướng Ba Lan thì ví bà là người gây hại cho châu Âu nhất trong 100 năm qua. Nhưng nghiêm trọng hơn là lời tiết lộ từ Tổng tư lệnh quân đội Litva rằng Merkel từng gọi điện yêu cầu Ukraine không được kháng cự khi Nga chiếm Crimea năm 2014. Nếu đúng, thì đây không chỉ là thất bại ngoại giao, mà là hành vi thả tôm vào lưới giùm người ta. Ukraine không đánh vội, họ đánh đúng đánh sâu, đánh bằng trí. Chiến tranh bắt đầu tại Crimea và sẽ kết thúc ở Crimea. Nhưng Ukraine không đánh kiểu đốt đồng bắt chuột, mà đánh kiểu đào mương dẫn nước, biến Crimea thành cái bẫy hút tài nguyên. Moscow đã sập bẫy, rút phòng không từ khắp nơi về bảo vệ bán đảo, khiến các mặt trận khác rỗng như ruột cá khô. Đó là chiến lược bào mòn tài nguyên, cộng với đòn tâm lý chính trị cực kỳ thâm hậu. Không phá cầu cớt, không cắt hậu cần một lần, mà cắt từng sợi dây, khiến Nga tự rút lui vì không còn sức giữ. Một chiến lược dựa trên công nghệ cao, áp lực hậu cần và kiểm soát tinh thần chiến đấu. Khủng hoảng nước khi lính Nga phải xếp hàng lấy từng giọt. Thực địa đã lên tiếng. Tại Alusa, khủng hoảng nước đang bùng phát. Trữ lượng chỉ còn 3 tháng. Một số khu vực bắt đầu hạn chế nước sinh hoạt. Lính Nga và dân nhập cư sau năm 2014 bắt đầu mất kiên nhẫn. Tại Simferopol, trái tim hành chính của Crimea, chính quyền chiếm đóng công khai đổ lỗi cho Bộ Quốc phòng Nga vì tiêu tốn quá nhiều nước cho thao trường quân sự, trong khi dân thường phải xếp hàng lấy nước sạch. Ngay tại Moscow, các cơ quan quyền lực bắt đầu lên kế hoạch thanh tra, thậm chí thay máu toàn bộ bộ máy hành chính tại Crimea. Mặt trận quân sự tạm thời im tiếng, nhưng mặt trận tâm lý thì đang rạn nứt như mái nhà mùa dâu. Cầu cất lưỡi dao treo lơ lửng trên đầu lực lượng chiếm đóng. Trong toàn bộ chiến lược tâm lý của Kiev, cầu cất chính là lưỡi dao treo lơ lửng. Không bị phá sập, không bị cắt hoàn toàn, nhưng cứ đúng lúc là bị tấn công. Mỗi lần như vậy là một lời cảnh báo gửi tới hàng chục ngàn lính Nga và hàng trăm ngàn dân Nga định cư trái phép, chúng tôi có thể cắt đường rút lui bất cứ lúc nào. Cầu cất không còn là biểu tượng vinh quang, mà là cái bẫy. Thông điệp rất rõ ràng, hãy rời đi khi còn có thể. Kiev không cần ép, họ mời. Nhưng lời mời ấy ngày càng mang nặng tính tối hậu thư, một cách để dân Nga hồi hương mà không cần gây khủng hoảng nhân đạo. Crimea không phải mục tiêu đầu tiên, mà là đòn kết thúc. Ukraine không đánh cảm tính. Họ biết rõ Crimea là quả bom tuyên truyền mà Nga đã nhồi dân vào. Nhưng chính quả bom đó có thể phát nổ trong tay Moscow. Mỗi ngày cầu khai thác chưa sập nhưng bị đánh phá, là mỗi ngày lính Nga thấy giây phút tháo chạy đang đến gần. Chiến dịch tái chiếm Crimea không phải là đòn đánh nóng vội, mà là kế hoạch tinh vi, tránh tất cả những cái bẫy mà Moscow giăng ra. Và Ukraine, như người thợ lưới miền Tây, đang chờ đúng con nước, đúng thời điểm, để kéo mẹ lưới cuối cùng. Phần 3. Crimea, càng giữ Nga càng lún như trâu sa lầy ruộng mặn. Thưa quý cô bác, khi Ukraine mà đụng tới Crimea, thì y như rằng Điện Kremlin sẽ la làng trước. Họ sẽ dựng ngay một màn kịch thảm họa nhân đạo, tung lên khắp các kênh truyền thông phương Tây, như thể tôm tép bị ép khô để mong kéo lại chút cảm tình quốc tế. Ukraine thì biết quá rõ bài này rồi, cũng như người ta từng thấy Israel bị phản pháo truyền thông khi đánh vào Gaza. Bởi vậy, Kiev không vội, họ thả câu dài, chờ cá tự mắc lưới. Càng giữ Nga càng lún như trâu sa lầy ruộng mặn. Nghe thì ngược đời, nhưng càng giữ Kremlin lâu, Nga càng tự đẩy mình vào thế bí. Mỗi ngày trôi qua, Moscow phải đổ tiền như đổ nước vào cái chốt đang ngục ruỗng. Khí tài thì rút từ khắp nơi về, mà giá trị chiến lược của bán đảo thì tụt như nước rồng. Crimea giờ chẳng khác gì cái hố tiêu tiền không đáy, ném vào bao nhiêu cũng không đầy. Đòn tấn công chính xác, báo động không kết suốt đêm, khủng hoảng nước, thiếu nhiên liệu, hậu cần rối như nồi lẩu mắm, tất cả khiến Crimea chìm trong không khí bất an kéo dài. Mùa hè 2025, thay vì đón khách du lịch, Crimea đón từng đợt drone như đón bão đầu mùa. Du lịch sụp đổ, cầu cất thành cầu tử thần. Mùa hè năm 2025, Crimea, nơi từng được tô vẽ là thiên đường hậu sáp nhập, giờ hóa thành cơn ác mộng. Xếp hàng chờ săn dài như đám cưới miền quê. Mạng Internet chập chờn như đèn dầu hết pin. Giá cả leo thang.
lo sợ khủng bố, du khách tháo chạy như cá gặp nước đục. Ngày 4 tháng 8, ghi nhận kỷ lục buồng hàng xe dài 35 cây số, hơn 4.000 phương tiện mắc kẹt. Tài xế chờ 5 đến 6 tiếng. Có người ngủ luôn trên xe. Cầu Cớt, tuyến đường duy nhất nối Crimea với Nga, trở thành cầu tử thần. Người Nga qua cầu mà mắt liếc trời, tai nghe biển. Sợ drone lao xuống như cá lóc nhảy khỏi lưới. Cắt sóng, cắt tiền, cắt cả niềm tin. Từ tháng 7, Bộ Chỉ huy Nga tại Crimea ra lệnh cắt sóng di động trên diện rộng, không chỉ ở Crimea mà hơn 60 khu vực trên toàn Nga. Hệ quả là dân không thanh toán được, không gọi cấp cứu, không rút tiền, không liên lạc, mỗi chuyến đi là một canh bạc sinh tồn. Giá cả thì tăng như nước lũ. Một ký hành lên tới 600 đến 700 rúp, sữa hơn 100 rúp mỗi lít. Dù đang mùa thu hoạch, dân vẫn phải thắt lưng buộc bụng mới mua nổi đồ thiết yếu. Lạm phát ở Crimea chạm 12,9%, cao hơn cả mức trung bình toàn Nga. Người dân bắt đầu so sánh với số tiền đó. Đi du lịch nước ngoài còn rẻ hơn, an toàn hơn. Crimea giờ không còn là điểm đến, mà là điểm đi. Kháng chiến không tiếng súng khi dây thun đã căng hết cỡ. Trong lúc drone, hỏa tiễn và đặc nhiệm Ukraine bào mòn năng lực quân sự Nga, thì một mặt trận khác, âm thầm mà hiệu quả, đang mở ra ngay trong lòng dân. Các nhóm kháng chiến như Giải Duy Băng Vàng hay du kích Atex không cần súng đạn, mà vẫn khiến Crimea rạn vỡ từ bên trong. Họ treo biểu tượng phản kháng, phá hoại có chủ đích, cung cấp thông tin tình báo quý như vàng. Mỗi hành động là một cú đấm vào tinh thần quân đội chiếm đóng, đồng thời giữ lửa kháng chiến trong lòng dân. Truyền thông Nga thì cố tô hồng, đổ lỗi cho đầu cơ hậu cần, nhưng thực tế thì cá chết nổi lên bền, không thể giấu được nữa. Tuyên truyền không che nổi đời thực khi dân tự quay phim sự thật. Khoảng cách giữa tuyên truyền và đời thực ngày càng lớn như sông tiền mùa nước nổi. Người dân Crimea bắt đầu quay video mọi vụ cháy kho nhiên liệu, mọi lần báo động không kích, mọi cảnh thiếu lương thực rồi lan truyền khắp mạng xã hội Nga. Với Putin, đây là thứ còn nguy hiểm hơn cả thương vong ngoài mặt trận. Vì lính ra trận thì còn có thể mua chuộc bằng tiền. Nhưng dân Crimea, những người từng tin rằng bán đảo đã trở về với Nga, giờ lại chính là người bóc trần ảo tưởng đó. Và khi dân đã không còn tin, thì đế chế dù có vỏ thép cũng sẽ mục ruỗng từ bên trong. Hạ hồi phân giải khi cá đã mắc câu, chỉ chờ kéo lưới. Thưa quý cô bác, câu chuyện tại Crimea rồi sẽ diễn biến ra sao? Liệu con cá đã mắc câu có vùng thoát được không? Hay sẽ bị kéo lên thuyền trong một buổi sáng sương mù? Chúng ta hãy cùng chờ hạ hồi phân giải. Đến đây thì chương trình bình luận quân sự cùng Phú Lam xin được phép tạm dừng. Nếu quý cô bác có ý kiến xin mời để lại ở phần dưới. Phú Lam rất mong nhận được thêm nhiều góp ý quý báu từ bà con gần xa. Xin chào và hẹn gặp lại trong kỳ sau, nơi ta sẽ tiếp tục thả lưới bắt chuyện lớn bằng giọng quê mình.